Trong bóng tối vĩnh hằng của kim tự tháp, nơi cát bụi thời gian phủ kín những bí mật cổ xưa, có những kỳ quan không phải bằng đá mà bằng trí tưởng tượng và đức tin. Hôm nay, hãy cùng kênh TV Quang Thanh du hành vào huyền thoại Ai Cập cổ đại để khám phá những kỳ quan ẩn giấu, nơi thần linh ngự trị, nơi phép màu từng hiện hữu và nơi mà cho đến nay vẫn không ai biết rõ toàn bộ sự thật. 1. Cánh cửa đến thế giới bên kia, cổng DUAT. Trong quan niệm của người Ai Cập cổ đại, cái chết không phải là dấu chấm hết mà chỉ là cánh cửa mở ra một hành trình dài hơn, khắc nghiệt hơn, hành trình qua Duat thế giới bên kia. Hãy tưởng tượng, khi nhắm mắt xuôi tay, linh hồn ta không tan biến, mà bắt đầu bước vào một mê cung kỳ vĩ. Nơi ánh sáng lùi dần, nhường chỗ cho những hành lang u tối, những con sông máu đỏ sẫm, những cánh cửa đá chạm khắc ký tự cổ, canh giữ bởi các sinh vật nửa thần nửa quỷ. Duat không phải thiên đường, cũng không là địa ngục. Đó là nơi thử thách, nơi trái tim con người bị đo bằng bản chất thật sự của nó. Có 12 cánh cổng, mỗi cánh là một lớp thử thách mà linh hồn phải vượt qua. Bên trong là những sinh vật canh giữ hung tợn, các câu hỏi thiêng liêng, những chiếc bẫy thời gian mà chỉ kẻ mang theo tri thức cổ mới có thể tránh được. Không phải ai cũng đến được cuối con đường. Nhưng nếu linh hồn đủ mạnh, đủ trong sạch, đủ khôn ngoan để vượt qua, họ sẽ thấy ánh sáng mờ phía cuối Duat, nơi thần gia ngự trên thuyền mặt trời, đưa linh hồn tái sinh vào một vòng đời mới. Duat không chỉ là cõi âm, mà là kỳ quan huyền bí của tâm linh, nơi người Ai Cập gửi gắm niềm tin về công lý, trí tuệ và sự sống vĩnh hằng. Một thế giới mà chỉ người dũng cảm mới dám mở cửa bước vào. 2. Con rắn Apophis và trận chiến vĩnh cửu. Mỗi khi màn đêm buông xuống, khi mặt trời biến mất sau đường chân trời đỏ rực, người Ai Cập cổ đại không thấy đó là sự nghỉ ngơi mà là cuộc chiến đang bắt đầu. Vì khi thế giới rơi vào bóng tối, thần gia vị thần mặt trời lại lên chiếc thuyền thiêng, lặng lẽ du hành qua Duat thế giới bên kia. Và ở đó, ngài không cô độc, chờ đợi trong lòng cõi âm là Apophis, con rắn khổng lồ, sinh vật của hỗn mang, kẻ thù muôn đời của ánh sáng. Apophis không phải là ác quỷ, mà là hiện thân của hỗn loạn vĩnh hằng, là bóng tối bất tận muốn nuốt chửng ánh sáng, hủy diệt trật tự vũ trụ. Mỗi đêm, nó lại trồi lên từ vực sâu, lao đến con thuyền của thần gia, gào thét, cuộn mình như dòng bão. Và thần gia lại chiến đấu, không phải vì bản thân ngài, mà vì bình minh của nhân loại. Nếu gia thất bại, mặt trời sẽ không bao giờ mọc nữa. Cả thế giới sẽ chìm vào bóng đêm vĩnh viễn. Đó là một trận chiến lặp lại suốt hàng ngàn năm, không bao giờ kết thúc. Nhưng mỗi buổi sớm mai khi mặt trời ló dạng, người Ai Cập lại mỉm cười, bởi vì gia đã chiến thắng thêm một lần nữa. Không có đền đài nào dành cho trận chiến ấy. Nhưng trong lòng sa mạc, giữa những lời cầu khấn lặng thầm, người ta biết ánh sáng không tự nhiên mà có, nó phải được giành lấy bằng máu và niềm tin. 3. Cân linh hồn, kỳ quân công lý của thần Maat. Sau khi băng qua Duat và thoát khỏi nanh vuốt Apophis, linh hồn chưa được yên nghỉ. Cuối hành trình ấy là một phiên tòa không có luật sư, không có lời biện hộ. Chỉ có sự thật trần trụi nhất, trái tim của chính mình. Người Ai Cập tin rằng, trái tim là chiếc dương cất giữ mọi ký ức, cảm xúc, tội lỗi và lòng nhân hậu không thể che giấu, không thể giả tạo. Trong đại sảnh của thần Osiris, linh hồn quỳ trước chiếc cân thiêng liêng, nơi một bên là trái tim, bên còn lại là chiếc lông vũ trắng muốt của nữ thần Mát, biểu tượng tuyệt đối của công lý, trật tự và sự thật. Nếu trái tim nhẹ, nghĩa là người ấy đã sống một đời chính trực, không mang nặng dối trá hay thù hận. Linh hồn sẽ được ban ân huệ, bước vào cánh đồng sậy, thiên đường vĩnh hằng. Nhưng nếu trái tim nặng trĩu tội lỗi, chiếc cân nghiêng và Amit, con quái vật mình sư tử, đầu cá sấu, sẽ nuốt chửng linh hồn. Không địa ngục, không tái sinh, chỉ là tan biến vĩnh viễn. Không có kỳ quan nào bằng chiếc cân của Mát, nơi không cần lời nói, chỉ cần sự thật. Một công lý thiêng liêng không do con người định đoạt, mà do chính cách sống của họ tạo nên. Với người Ai Cập, sống tốt không phải để được thưởng, mà là để đủ nhẹ nhàng khi đi qua cán cân của vũ trụ. 4. Bí ẩn đền Setii những Hierogliph tương lai. Ẩn mình giữa vùng đất thiêng Abydos, giữa nắng gió sa mạc và cát bụi nghìn năm, đền thờ Setii lặng lẽ đứng đó như một nhân chứng cổ xưa, mang trong mình những bí mật vượt khỏi sự hiểu biết của con người. Nhưng điều khiến thế giới chấn động không phải là kiến trúc uy nghiêm, mà là một chi tiết nhỏ, những biểu tượng chạm khắc trên trần đá, một hình dáng như máy bay trực thăng, một vật thể giống tàu ngầm và cả một hình thù trông như phi thuyền. Làm sao người Ai Cập cổ đại, với công cụ thô sơ và tri thức thời kỳ đó, lại khắc họa được những hình ảnh dường như chỉ thuộc về tương lai? Có người cho rằng đó là kết quả của lớp chạm khắc chồng lên nhau qua thời gian, một sự trùng hợp ngẫu nhiên. Nhưng với những ai tin vào huyền bí, đây có thể là ký ức cổ xưa về một nền văn minh đã biến mất,
hoặc thậm chí là dấu vết của trí tuệ ngoài trái đất từng hiện diện trên trái đất. Phải chăng, đền Seti không chỉ là nơi thờ cúng, mà là thư viện mã hóa tri thức siêu hình, là nơi người xưa ghi lại những điều họ từng thấy nhưng không dám gọi tên. Có những kỳ quan làm người ta choáng ngợp bằng sự vĩ đại, nhưng cũng có những kỳ quan như bức phù điêu kỳ lạ kia chỉ cần một ánh nhìn, cũng đủ để mở cánh cửa nghi ngờ trong lòng cả nhân loại. 5. Bí ẩn thần THOTH và Thư viện Vĩnh Hằng. Khi nhân loại còn chập chững bước qua đêm dài của lịch sử, giữa ánh lửa bập bùng trong hang đá, đã có một vị thần bước ra từ bóng tối, THOTH, người mang hình đầu chim ibis, đôi mắt chứa đầy tri thức của các vì sao. THOTH không phải vị thần của chiến tranh hay sức mạnh. Ngài là người ghi chép của các vị thần, là người đặt ra chữ viết, toán học, thiên văn và cả bí ẩn của linh hồn. Mỗi nét chạm bút của THOTH không chỉ là ghi lại, mà là ban cho nhân loại khả năng ghi nhớ vĩnh cửu. Người Ai Cập tin rằng THOTH đã cất giấu một cuốn sách thiêng, sách của THOTH, nơi chứa mọi chân lý về vũ trụ, về sự sống, cái chết và tái sinh. Ai đọc được nó sẽ hiểu được tiếng nói của các vị thần, điều khiển trời đất và bước qua ranh giới giữa sống và chết. Nhưng tri thức quá lớn không dành cho tay phàm. Thư viện của THOTH, nếu có thật, không nằm trong bất kỳ đền đài nào, mà ẩn sâu dưới sa mạc, hoặc bị phong ấn giữa các chiều không gian. Có người tin rằng nó nằm đâu đó trong House of Amenti, đại sảnh ánh sáng nằm dưới kim tự tháp, nơi thời gian ngừng trôi. Với người Ai Cập, THOTH không chỉ là một vị thần. Ngài là ký ức sống của vũ trụ, là nhịp đập của tri thức, và mỗi khi ta khao khát hiểu điều gì đó vượt khỏi thế giới này, có lẽ chính là tiếng thì thầm của Ngài trong lòng ta. Lời thì thầm từ quá khứ. Giữa sa mạc khô cằn, nơi gió gào như tiếng khóc của những linh hồn xưa, Ai Cập cổ đại không chỉ còn lại là đền đài, phù điêu hay cát bụi. Nó là một lời thì thầm, vang vọng từ quá khứ xa xôi, len lỏi qua từng hạt cát, chạm vào tim những ai biết lắng nghe. Có điều gì đó trong ánh nhìn của những tượng thần đã mất mũi, trong những văn tự run rẩy khắc trên tường đá, trong những lối đi âm u dẫn xuống lòng đất sâu nơi người xưa từng gửi gắm ước mơ bất tử. Phải chăng họ biết rằng, một ngày nào đó, những người hậu thế sẽ quay lại, không phải để xâm chiếm, mà để tìm hiểu, để thấu cảm. Ai Cập không chỉ là quá khứ, nó là tấm gương phản chiếu chính chúng ta khát vọng sống mãnh liệt, nỗi sợ hãi trước cái chết, niềm tin vào điều thiêng liêng và giấc mơ chạm tới cõi vĩnh hằng. Trong từng câu chuyện về thần gia, Apophis, mắt hay THOTH, là những ẩn dụ bất tận cho cuộc chiến nội tâm của con người, ánh sáng và bóng tối, sự thật và dối trá, tri thức và hỗn mang. Và có lẽ, đó mới là kỳ quan vĩ đại nhất của nền văn minh này, khả năng khiến chúng ta, dù cách nhau hàng nghìn năm, vẫn thấy trái tim mình rung động. Bởi quá khứ không bao giờ chết, nó chỉ đợi một tâm hồn đủ nhạy cảm để nghe được lời thì thầm, lặng lẽ, dịu dàng, nhưng không bao giờ tắt. Dù đã trải qua hàng nghìn năm, dù sa mạc đã chôn vùi biết bao vương triều, những câu chuyện thần thoại Ai Cập vẫn chưa bao giờ thực sự lặng im. Chúng sống trong phim ảnh, trong sách vở, trong những hình xăm, và cả trong trái tim của những người vẫn mơ về các vị thần đầu chim, những cánh cổng dẫn đến Duat, hay chiếc cân thiêng của Mát. Tại sao một nền văn minh đã mất lại có thể chạm đến tâm hồn hiện đại như thế? Bởi vì, tựa như một chiếc gương cổ, thần thoại Ai Cập phản chiếu nỗi trăn trở muôn thuở của con người, ta đến từ đâu, ta sống để làm gì, và điều gì chờ đợi ta ở phía bên kia cái chết. Họ nói về sự sáng tạo, khi THOTH viết nên vận mệnh bằng ánh sáng, khi ra mỗi ngày tái sinh để chống lại bóng tối. Họ nói về cái chết, không như một kết thúc, mà là một hành trình. Và họ mơ về thế giới bên kia, không phải như một phần thưởng hay trừng phạt, mà như sự tiếp nối tự nhiên của linh hồn. Trong thời đại ngày nay, khi ta vật lộn giữa máy móc, tốc độ và sự vô định, những câu chuyện đó vẫn nhắc ta rằng, điều quan trọng không phải là sống bao lâu, mà là sống như thế nào để khi trái tim ta được cân, nó nhẹ như lông vũ. Và có lẽ, chừng nào con người còn khao khát hiểu chính mình, những lời thì thầm từ Ai Cập cổ đại vẫn sẽ tiếp tục vang vọng, như một bài hát xưa chưa bao giờ quên lời. Dù đã trải qua hàng nghìn năm, dù sa mạc đã chôn vùi bao triều đại, những câu chuyện thần thoại Ai Cập vẫn chưa bao giờ thực sự lặng im. Chúng sống lại trong phim ảnh, trong giấc mơ của những kẻ mộng du giữa cát vàng, trong trái tim của những ai vẫn tìm kiếm điều thiêng liêng giữa một thế giới hiện đại lạnh lẽo. Tại sao một nền văn minh đã mất lại có thể chạm đến tâm hồn hiện đại như thế? Bởi vì, thần thoại Ai Cập, tựa như một ngọn đèn ma thuật, phản chiếu nỗi trăn trở vĩnh cửu của con người, ta đến từ đâu, ta là ai trong vũ trụ bao la này, và điều gì chờ đợi ta sau cùng. Họ kể về sự sáng tạo, khi vũ trụ được sinh ra từ giọt nước đầu tiên và một ý chí thần linh. Họ đối mặt với cái chết, không như đoạn kết, mà như một cánh cửa. Và họ tin vào thế giới bên kia,
không chỉ để yên lòng, mà để sống trọn vẹn hơn mỗi ngày nơi trần thế. Trong thế giới hiện đại đầy biến động, những câu chuyện ấy vẫn nhắc ta nhớ rằng ánh sáng không tự nhiên mà có, nó phải được giữ lấy, đấu tranh và tin tưởng. Rằng sự thật, công lý và cái đẹp luôn cần được gìn giữ qua từng thế hệ. Và rồi, ta tự hỏi, có lẽ chính vì những câu chuyện ấy vẫn sống, mà chúng ta, bằng một cách kỳ lạ nào đó, vẫn đang nối dài sợi dây giữa hôm nay và một nền văn minh đã ngủ yên trong cát. Phải chăng đó chính là điều khiến con người không bao giờ thực sự mất nhau qua thời gian?